Phó Văn Thâm, Khương Dư Ý. Anh không thích nói chuyện. Em đã viết thư cho anh. Sau này chúng ta cứ trò chuyện như vậy nhé, có được không? Phim trường. Xin lỗi anh. Lương Tú, ảnh đế. Lương Tú, anh không sao chứ? Cắt. Rất tốt. Anh thấy tốt là tốt rồi. Phó Tổng, lúc trước ngài bảo tôi điều tra Khương tiểu thư đã tiếp xúc qua những người đàn ông nào. Tôi đã tra rồi. Về cơ bản đều là diễn viên nam hợp tác. Ngài nói xem, cô ta cả ngày đóng mấy cảnh tình cảm này, liệu có phải với diễn viên nam nào đó mà nảy sinh tình cảm không? Có nảy sinh tình cảm không tôi không biết, nhưng mà tôi thấy cậu ngược lại rất muốn ra nước ngoài phát triển đấy. Không muốn. Chờ một chút nhé, còn phải quay đoạn tiếp theo. Mọi người chuẩn bị xong chưa? Đạo diễn Cố, đạo diễn phim. Xong rồi. Khương tiểu thư, buổi tối nếu không có lịch diễn, có muốn uống một ly không? Xin lỗi, tôi đã có hẹn rồi. Phòng tiếp khách. Phó Tổng, ngài có ý kiến gì về kịch bản này không? Ý kiến thì không hẳn, chỉ là những cảnh mập mờ trong bộ phim này có phải là hơi nhiều không? Vậy ý của Phó Tổng là thuê một người đóng thế cho nữ chính, những cảnh thân mật để nam chính diễn với người đóng thế là được. Được, cái này không có vấn đề gì. Tôi cảnh cáo hai người đó nha, cô ấy là của tôi. Anh Tú xem ra là đã ra tay rồi. Đã bị anh Tú hạ gục rồi sao? Đương nhiên rồi. Đặc biệt là mấy cô gái mới vào nghề này, chỉ cần ngoắc tay một cái là có thể lên giường rồi. Học hỏi nhiều vào. Cho dù hiện tại chưa thành công thì cũng chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Anh lừa gạt tình cảm của người ta không nói, còn lừa người ta lên giường. Anh làm gì vậy? Anh là ai? Nói tiếng người đi. Anh là ai hả? Xã hội đen hả? Cút. Muốn bỏ mạng sao? Tôi cảnh cáo anh đó nha. Tôi biết võ đó. Anh. Không, tôi. Sao lại ồn ào thế này? Khốn nạn. Chú Hai sao lại ở đây? Đỡ tôi dậy đi. Khương tiểu thư, Phó Tổng của chúng tôi bảo cô đến phòng chờ tìm anh ấy. Phòng chờ. Chú Hai, anh tìm tôi. Có chuyện gì sao? Người vừa nãy ấy chính là người cô thích đó sao? Lương Tú, tôi biết hết rồi. Nhưng mà anh ta đời tư hỗn loạn, không phải là người tốt đâu. Chờ đã. Ý anh là tôi thích Lương Tú. Trong mắt anh, cô thẩm mỹ của tôi tệ đến vậy sao? Không phải sao? Đương nhiên không phải. Thật sao?
Vậy cô thích ai? Tôi thích. Tôi việc gì phải nói cho anh biết? Thật sự muốn biết vậy sao? Vậy anh đảm bảo anh sẽ không đối phó với anh ấy, và không được đánh anh ấy. Vừa nãy anh còn đánh Lương Tú ra nông nỗi đó rồi. Lúc nãy tôi đánh anh ta là vì còn nữa, đảm bảo sau này không được dây dưa với tôi nữa. Thích đến vậy cơ sao? Mình phải xem là người đàn ông như thế nào mà có thể khiến cô ấy mê mẩn đến vậy. Được thôi. Chính là anh ấy. Anh ta. Anh quen anh ấy sao? Chẳng phải chỉ là một diễn viên lồng tiếng thôi sao? Anh đã hứa là sẽ không đối phó với anh ấy rồi mà. Khương tiểu thư, phim trường đã chuẩn bị xong rồi. Sân vận động trung tâm Đế Đô. Tôi đến rồi. Cô đứng yên tại chỗ, đừng nhúc nhích, tôi ra ngay đây. Cái gì vậy, Tiểu Ý? Cậu mau nhìn kìa, bên kia có soái ca. Chú hai. Thì ra anh ta là chú hai của Phó Dĩ Trạch. Tiểu Ý, cậu mau giúp tớ hỏi xem anh ấy có thiếu thím hay không. Nước miếng lau đi. Chú hai, sao đến sớm vậy? Đó là dù sao cũng có người khăng khăng một mực muốn tôi đến hẹn, nói là muốn tôi từ bỏ ý định mà. Chúng ta tìm chỗ ngồi trước đi. Có lẽ Văn Thần sắp đến rồi đó. Không cần đâu. Lát nữa tôi còn có buổi biểu diễn. Buổi biểu diễn? Biểu diễn gì? Biểu diễn lồng tiếng. Chẳng lẽ anh đoán ra rồi sao? Chú hai, tôi biết trong lòng anh không cam tâm, nhưng mà Văn Thần dù sao cũng là giới lồng tiếng đại thần cấp cao nhất. Chẳng phải anh tự làm mình bẽ mặt sao? Thôi bỏ đi. Sao Văn Thần còn chưa ra? Hay là chúng ta ra hậu trường tìm anh ấy đi. Đi. Phó tổng, có nên nói cho Khương tiểu thư biết sự thật không? Không cần. Lát nữa cho cô ấy bất ngờ. Xin chào, xin hỏi Văn Thần đi đâu rồi? Văn Thần vừa nãy đi cùng một cô gái vào phòng nghỉ rồi. Cô gái? Đi xem thử. Văn Thâm, biết gì không? Một mình ở nước ngoài, nhớ lắm đấy. Cuối cùng cũng về rồi. Đúng vậy, thật là không biết còn nhớ người ta không. Nhớ mà. Đi, chúng ta vào trong, đi. Cái gì vậy? Chuyện này chắc là Bạch Nguyệt Quang về nước đấy nhỉ? Ý gì? Đến cái này mà cậu cũng không nhìn ra, đây chắc chắn là bạn gái cũ của anh ta. Coi như tớ đã biết vì sao anh ta vừa về đã hẹn cậu rồi. Thì ra là anh ta cãi nhau với bạn gái, lôi cậu ra chút giận. Không thể nào. Văn Thần không phải là người như vậy. Cậu quên rồi sao? Tớ làm công việc gì? Biên kịch. Đúng vậy, nên là mấy cái tình tiết này tớ rảnh nhất. Ra đây đi. Cô đang ở đâu? Sự kiện sắp bắt đầu rồi. Văn Thần, anh ấy nhắn tin cho tớ rồi. Lúc này còn dám tìm cậu. Đồ cha nam thối tha.
Tớ giúp cậu chặn anh ta rồi. Cậu không được tìm anh ta nữa, nghe rõ chưa? Nhưng mà, nhỡ đâu có hiểu lầm gì thì sao? Sự thật bày ra trước mắt rồi. Tiểu Ý, cậu từ bỏ tên cha nam đó đi. Tớ ủng hộ cậu, ở bên Phó Văn Thâm đi. Tớ hơi đau bụng. Tớ đi vệ sinh một lát. Vậy cậu đi nhanh về nhanh nhé, sắp bắt đầu rồi. Cậu nhanh lên. Đưa đi. Lâu như vậy rồi, sao cô ấy còn chưa ra? Vừa nãy tớ sợ quá đi, có hai người đàn ông bắt cóc một cô gái. May mà tớ trốn trong nhà vệ sinh, không ra ngoài. Cô gái đó không sao chứ? Bắt cóc? Tiểu Ý vào trong lâu như vậy rồi. Chẳng lẽ... Chẳng phải là... Tiểu Ý. Mau nghe máy đi. Lâm Chu. Chú hai. Tiểu Ý đột nhiên đi vệ sinh, người đã biến mất rồi. Điện thoại cũng không nghe. Có thể bị bắt cóc rồi. Cái gì? Lâm Tâm Nhu. Cô. Rốt cuộc cô muốn làm gì? Làm gì? Khương Dư Ý. Cô hủy hoại sự nghiệp diễn xuất của tôi. Cô nghĩ tôi sẽ tha cho cô sao? Cái gì mà tôi hủy hoại sự nghiệp diễn xuất của cô? Rõ ràng là cô tự mình chuốc lấy mà thôi. Tự mình chuốc lấy. Bỏ mạng đến nơi rồi còn mạnh miệng. Thấy cái camera này không? Lát nữa sẽ có hàng trăm ngàn người xem cô livestream. Cô sắp nổi đình nổi đám rồi. Khương tiểu thư, đừng sợ. Tôi sẽ yêu thương cô thật nhiều. Vị tiên sinh này, thay vì bị người đàn ông khác làm nhơ bẩn, chi bằng dâng lần đầu cho anh. Cái gì? Lần đầu? Tôn tổng, ngài đừng nghe cô ta nói bậy. Cô ta có kim chủ, sao có thể còn là lần đầu được? Có phải lần đầu hay không? Ngài thử rồi, chẳng phải sẽ biết sao? Nói có lý đấy. Vậy hôm nay cứ thoải mái, để tôi thử xem sao. Có phải cô còn trong trắng không, Tôn tổng? Chắc chắn cô ta đang có quỷ kế gì đó. Ngài đừng mắc mưu cô ta. Dù sao người khác cũng phải lên, tôi lên trước thì sao? Đến đây nào, Tôn tổng. Ở đây đông người, tôi ngại. Ngài qua đây. Tôi học được rất nhiều kỹ năng, đều không có cơ hội thi triển, chính là để dành hầu hạ ngài đấy. Thật sao? Tôn tổng, mấy người cút hết ra ngoài cho tôi. Tôi muốn cùng Khương tiểu thư riêng tư vui vẻ. Tôn tổng, còn ngây ra đó làm gì? Ra ngoài, đi. Giờ thì không sao rồi nhé, bảo bối. Đến đây đi, Tôn tổng. Tay. Quên rồi. Đến đây nào, bảo bối. Người đâu? Bắt lấy con đàn bà này. Nhanh. Còn muốn chạy? Tôi biết ngay là cô giở trò mà. Còn muốn mê hoặc Tôn tổng. Bây giờ tôi sẽ cho mặt cô vài đường, xem cô còn quyến rũ đàn ông thế nào. Dừng tay. Ai dám động vào, bắt hết lại cho tôi. Thả ra. Tiểu Ý. Chú hai. Cô không sao chứ? Xin lỗi, tôi đến muộn rồi. Đi.
Phó tổng, tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. Là con đàn bà này, chính cô ta sai khiến tôi làm vậy. Nếu tôi biết Khương tiểu thư là người của ngài, dù có cho tôi 100 lá gan tôi cũng không dám đâu. Phó tổng, lôi ra ngoài, phế đi. Được. Phó tổng, đừng mà, đi. Phó tổng, còn cả cô nữa. Lâm Tâm Nhu, chú hai, chính là cô ta. Cô ta đã thuê 2 người đàn ông bắt nạt tôi, còn nói muốn phát trực tiếp cho khán giả xem. Ra là cô Lâm đây, thích chơi trò phát trực tiếp nhỉ? Vậy thì cứ để cô Lâm cùng đám đàn ông của cô ta tiếp tục phát trực tiếp, tiện thể mua luôn top tìm kiếm, thỏa mãn tâm nguyện muốn nổi tiếng của cô. Đừng mà, buông tôi ra. Khương Dư Ý, cô bỏ mạng đi cho tôi. Cẩn thận. Tiểu Ý, không sao chứ? Chú hai. Chú hai, tay của anh còn đau không? Chỉ là chút vết thương nhỏ thôi, không đau. Chú hai, anh không biết đâu. Tiểu Ý nhà chúng tôi vừa nãy ở bên ngoài đã lo lắng cho anh lắm đó, đến mức sắp khóc luôn rồi. Thật sao? Hơn nữa, tôi nói cho anh biết nha, Tiểu Ý nhà chúng tôi đã không còn quan hệ gì với Văn Thần nữa rồi. Anh có thể yên tâm, theo đuổi cô ấy rồi đó, không còn quan hệ gì nữa rồi. Tiểu Ý đột nhiên chặn mình, chắc chắn là có nguyên nhân. Vậy nên Khương tiểu thư là đang cãi nhau với Văn Thần sao? Cũng không hẳn là cãi nhau. Nhắc đến cái tên Văn Thần đó là tôi lại thấy tức. Anh ta có bạn gái rồi, vậy mà còn dám đến quyến rũ Tiểu Ý nhà chúng tôi. Thật là chẳng quan tâm đến Tiểu Ý gì cả. Có bạn gái rồi. Cái cô bạn gái kia của anh ta còn đặc biệt từ nước ngoài chạy về để gặp anh ta đó. Nước ngoài? Người cô ấy nói không phải là mẹ mình đó chứ? Văn Thâm, con có biết mẹ một mình ở nước ngoài nhớ con đến mức nào không hả? Mẹ cuối cùng cũng về nước rồi. Vậy nên việc Tiểu Ý chặn mình thật ra là hiểu lầm. Quan hệ giữa mình và mẹ, nói như vậy là cô ấy đang ghen. Chú hai, cho dù là tôi và Văn Thần có cãi nhau, anh cũng không cần phải cười vui như vậy đâu chứ. Trông tôi có vẻ vui lắm sao? Khóe miệng của anh đã sắp sánh vai với mặt trời rồi kìa. Con trai, Lục Uyển, mẹ của Phó Văn Thâm, nghe nói con bị thương. Con không sao chứ? Mẹ, không sao, chỉ là chút vết thương nhỏ thôi mà. Giọng nói này sao nghe quen thế nhỉ? Hình như là hai vị này là... Vị này mẹ quen đấy, là cháu gái của chú Khương, Khương Dư Ý. Đây là bạn cô ấy, Lâm Chu. Chào các cháu. Cháu là Tiểu Ý sao? Lúc cháu còn bé, dì còn ôm cháu đấy. Cháu chào dì. Phải rồi, lúc nãy mọi người không phải đang nói bạn gái của Văn Thần sao? Chính là cô ấy đấy. Cái gì? Mọi người đang nói gì vậy? Bạn gái Văn Thần gì chứ? Chú hai, đùa cũng không nên đùa như vậy chứ. Gì? Con không biết Văn Thần gì đó. Sao dì ấy có thể là bạn gái của Văn Thần được chứ? Đúng đó, cô đọc tên của tôi xem. Phó Văn Thâm. Sao thế? Cắt họ đi. Văn Thâm. Đọc nhiều lần vào. Văn Thâm. Văn Thần. Vậy nên Tiểu Ý bây giờ hiểu chuyện gì đang xảy ra rồi chứ? Anh. Trời. Vậy nên từ đầu đến cuối, Văn Thần và Phó Văn Thâm chính là cùng một người. Cái đó tôi đột nhiên nhớ ra. Mèo nhà tôi sắp sinh con rồi. Tôi đi trước đây. Nhà tôi cũng sắp sinh. Con trai, con nói với mẹ, con dâu tương lai chính là cô Khương gia này sao? Mẹ, chuyện này còn chưa đủ rõ ràng sao? Cái thằng nhóc này có mắt nhìn đấy. Tiểu Chu, tớ thật sự từ đầu đến cuối đều không nghĩ tới chú hai sẽ có liên quan gì đó với Văn Thần.
Tớ còn dùng danh nghĩa văn thần để từ chối anh ấy. Bây giờ nghĩ lại, thật sự rất ngốc. Cậu còn do dự gì nữa chứ? Tiểu Ý, giọng của văn thần, thêm cả mặt của Phó Văn Thâm. Cậu còn gì không hài lòng nữa? Nếu là tớ sẽ vui lắm có phải không? Nhưng cái gì mà nhưng? Cậu mau chóng đem người ta từ danh sách đen lôi ra đi. Tớ nói cho cậu biết, người ta hôm nay là vì cậu mà bị thương đấy. Nhanh lên. Quán cà phê Khải Duyệt. May mà đã đặt trước Trái tim đại dương rồi. Không biết gì, có thích không nữa. Chỉ cần là em chọn, mẹ đều sẽ thích. Gì cơ? Tần Chỉ, tiểu thư Tần gia. Trái tim đại dương hết hàng rồi. Hết hàng rồi, Tần phu nhân, mẹ của Khương Dư Ý. Cảm ơn nha. Nhưng con chỉ muốn cái đó thôi. Mẹ, đừng bỏ rơi con. Cút, mang theo cái gánh nặng như mày, tao làm sao mà tái giá vào Tần gia được. Mày cút cho tao, cút càng xa càng tốt. Mẹ, đừng bỏ rơi con. Đi thôi. Chị. Mới có bao lâu không gặp, đến chào hỏi cũng không biết nữa rồi. Khương gia dạy dỗ cô như vậy đó hả? Trước đây hình như đã gặp bà ta ở nhà tổ Khương gia rồi. Là mẹ của Tiểu Ý. Không phải là Tần phu nhân tự mình nói. Đừng để tôi gọi cô là mẹ, thấy ghê tởm lắm hả? Sao bây giờ lại nói đến quy củ rồi? Cô nói lại lần nữa xem. Mẹ. Chị. Sao chị có thể nói như vậy chứ? Mấy năm nay mẹ vẫn luôn nhắc đến chị. Mẹ rất nhớ chị. Lời này cô lừa mình dối người là giỏi thôi. Anh ta là ai vậy? Diện mạo khí chất đều thuộc hàng đỉnh cấp. Chẳng lẽ là minh tinh trong giới giải trí? Có liên quan gì đến cô? Đúng là không liên quan đến tôi. Nhưng mà chị bao nuôi một tiểu thịt tươi cũng không cần phô trương như vậy chứ. Cô ta nói anh được bao nuôi đó. Vô cùng vui lòng xin được bao nuôi. Chị cũng thích trang sức của nhà này sao? Cái gì? Trái tim đại dương hết hàng rồi. Hết hàng rồi. Đúng vậy, nhất là của nhà họ. Trái tim đại dương thật đẹp. Trái tim đại dương là bị cô mua đi rồi. Chị, em thật sự rất thích cái này. Chị có thể nhường cho em không? Nhường cho cô. Tiểu Ý, chị đã nói là mua cho em mà. Thật sự có người được bao nuôi kìa. Ngoan, chính là mua cho em đó. Người khác hay ai cũng đừng hòng cướp được. Tiểu Ý đối với em tốt nhất. Chiếc trái tim đại dương này giá trị 5.000 vạn. Nói tặng là tặng luôn. Đắt như vậy. Cái thứ phá gia chi tử này. Vậy mà cô lại tiêu nhiều tiền như vậy đi lấy lòng một người đàn ông. Tôi vui. Cô, mẹ, đừng quên hôm nay chúng ta đi mua quà sinh nhật cho phó phu nhân. Ba còn đang chờ để hợp tác với phó thị đó. Chẳng phải con cũng nói rồi sao? Cái trái tim đại dương này là bảo vật trấn tiệm của tiệm trang sức. Chỉ có nó mới xứng với phó phu nhân. Này, chúng tôi muốn món trang sức này. Các người đổi cái khác đi. Dựa vào cái gì mà đổi? Dựa vào tôi là phu nhân chủ tịch tập đoàn Tần Thị. Sao? Cô muốn đắc tội với Tần gia chúng tôi? Tiểu Ý, em sợ quá đi. Bọn họ hung dữ quá. Đừng sợ, có chị ở đây. Chị đây không sợ Tần gia của bọn họ đâu. Đi thôi, chúng ta đi uống. Cà phê đắt hơn, ngon hơn. Cái con bé này đúng là cố ý chọc tức mẹ mà.
Tiệc sinh nhật của phó phu nhân ngày mai, con nhất định phải thể hiện thật tốt. Mẹ yên tâm đi, con có lòng tin. Hạ gục Phó Văn Thâm kia, biệt thự phó gia. Các vị, nếu tiếp đãi chưa chu đáo, mong các vị lượng thứ. Đây là tiểu thư nhà ai vậy? Xinh đẹp quá vậy. Mẹ, bọn họ đang nói con sao? Đương nhiên rồi. Con gái của mẹ, vậy thì chắc chắn là đẹp nhất rồi. Phó phu nhân đang cười với con kia, mau qua chào hỏi đi. Cháu tới rồi. Dạo này sống tốt không? Vâng. Sao chị ta lại ở đây? Lại đây ngồi đi, càng ngày càng xinh đẹp ra đấy. Hơn nữa, cảm giác phó phu nhân kia rất thích chị ta. Lấy lòng phó phu nhân như vậy, chẳng lẽ cũng muốn gả cho Phó Văn Thâm sao? Mẹ yên tâm, con sẽ không để cho chị ta cướp mất sự chú ý của con đâu. Chị, sao chị cũng tới đây vậy? Bạn trai của chị đâu? Anh ta không đến cùng chị sao? Bạn trai? Đúng vậy, phó phu nhân, chắc là ngài không biết đâu. Chị gái cháu, cưng bạn trai lắm đó. Hôm qua ở tiệm trang sức, đã mua cho bạn trai của chị ấy dây chuyền trị giá 5.000 vạn. Tôi đúng là có mua một cái dây chuyền trị giá 5.000 vạn. Ra là vậy, có bạn trai rồi. Xem ra Văn Thâm không theo đuổi được rồi. Nhưng mà là tặng cho gì đó. Mua cho gì sao? Vâng. Dì mở ra xem thử, có thích không? Trông có vẻ được đó. Đúng là cái hôm qua. Đẹp quá đi. Thế nào? Thích quá đi mất. Chắc không phải là bạn trai của chị không cần, nên mới cho phó phu nhân đấy chứ. Tiểu Ý, con cũng vô phép tắc quá rồi đấy. Đồ người ta không cần, con lại đem đi tặng cho phó phu nhân. Xem ra vẫn là do từ nhỏ ta không ở bên cạnh con, dạy dỗ con cho tốt, nên mới khiến con thành ra như vậy. Mất mặt xấu hổ. Nếu thật sự là đồ người khác không cần, thì Khương tiểu thư này xem như là đắc tội triệt để với phó gia rồi. Cảm giác chắc là thật đó. Tần phu nhân và Tần Chỉ là mẹ và em gái của Khương tiểu thư. Họ không đến mức vu oan cho Khương tiểu thư đâu nhỉ? Các người cứ khăng khăng nói như vậy. Vậy thì tôi chỉ còn cách gọi điện thoại cho bạn trai tôi để xác minh thôi. Dì đợi một chút. Alo, bạn trai, anh ra đại sảnh một lát đi. Bạn trai của Khương Dư Ý cũng ở đây sao? Bạn trai của chị đương nhiên là cùng một phe với chị rồi. Lời của anh ta sao chúng ta có thể tin được chứ? Đúng đó, Tiểu Ý, con mau xin lỗi phó phu nhân đi. Phó phu nhân là người rộng lượng, có lẽ lần này sẽ tha thứ cho con đó. Sao mọi người lại vây quanh bạn gái tôi thế kia? Phó tổng đến rồi. Bạn trai của Khương tiểu thư, chẳng lẽ là phó tổng sao? Mẹ, Văn Thâm, dây chuyền này là con cùng Tiểu Ý hôm qua hai đứa cùng nhau chọn sao? Đúng đó mẹ, mua riêng cho mẹ đó. Hết cả hồn. Mình còn tưởng con dâu đến tay sắp bay mất rồi chứ. Cái tên mặt trắng hôm qua lại là phó tổng. Thì ra là hiểu lầm. Hôm qua Tiểu Ý cùng phó tổng đi dạo cửa hàng trang sức, tôi còn không nhận ra phó tổng đó. Tôi còn tưởng chiếc dây chuyền này là mua tặng cho phó tổng chứ. Tôi thấy Tần phu nhân và Tần tiểu thư sau này vẫn nên cẩn trọng lời nói, việc làm. Vừa rồi cái dáng vẻ hung hăng dọa người kia, người không biết còn tưởng thật là các người muốn hãm hại Tiểu Ý. Đi thôi. Khương Dư Ý, có phải là chị cố ý không? Rõ ràng là chị và phó tổng đã ở bên nhau rồi. Tại sao hôm qua chị không nói cho chúng tôi biết? Chị có biết không, tôi và mẹ trước mặt mọi người đã mất mặt quá lớn rồi. Tôi có ép các người mất mặt đâu. Chị
Có phải chị cho rằng chị ở bên phó tổng thì ghê gớm lắm không? Tôi nói cho chị biết, người kết hôn với phó tổng chưa chắc đã là chị đâu. Dù sao thì chắc chắn không phải là cô. Chị đừng quá ngông cuồng như vậy. Xem ra bình thường. Tôi quá nhường nhịn Tần tiểu thư rồi, khiến cho cô cảm thấy tôi dễ bị bắt nạt đúng không? Đợi tin của cậu. Không xong rồi, Tần tiểu thư đánh nhau với người ta. Cái gì? Chị buông tay ra. Cô buông trước đi. Cùng nhau buông đi. Một, hai, ba. Chỉ Nhi. Quả nhiên vẫn là Chỉ Nhi ưu tú. Thời gian ngắn như vậy đã khiến cho Phó Văn Thâm thay lòng đổi dạ. Phó tổng, cảm ơn cậu đã cứu con gái tôi. Phó Tiểu Ý, em thế nào rồi? Xem ra chú hai vừa rồi cứu mỹ nhân cũng rất đẹp trai đấy chứ. Vừa nãy tôi không để ý. Em phạt tôi thế nào cũng được. Mẹ nhìn con này. Khương Dư Ý, ai cho phép cô đánh em gái cô ra thành như thế này? Cô cho rằng bây giờ cô là bạn gái của phó tổng thì cô có thể muốn làm gì thì làm sao, đúng đấy. Tần phu nhân, sao bà không hỏi thử xem là ai động tay trước? Phó tổng, màn hình giám sát là Tần tiểu thư đẩy Khương tiểu thư ngã xuống trước, Khương tiểu thư mới đánh trả. Thì ra là em gái chủ động đánh chị gái. Tần phu nhân, bà đúng là dạy con khéo. Chú hai, đừng nói nữa. Dù sao thì từ nhỏ trong mắt mẹ chỉ có em gái thôi. Từ nhỏ đến lớn tôi cũng bị bắt nạt quen rồi. Nghe giọng điệu này, bà Tần thường xuyên nuông chiều Tần tiểu thư, bắt nạt Khương tiểu thư. Đều là con ruột, sao lại đối xử khác biệt như vậy? Khương tiểu thư là con gái của Tần phu nhân và người chồng trước, có chồng mới rồi thì con ruột cũng thành con ghẻ thôi. Tần phu nhân thật nhẫn tâm. Đúng đó. Người đâu? Lôi Tần tiểu thư ra ngoài. Các người làm gì vậy? Mẹ, các người làm gì vậy? Các người không thể như vậy. Suýt chút nữa thì quên mất. Còn có Tần phu nhân nữa. Tần phu nhân còn không đi sao? Tiểu Ý, vào phòng trước đi. Có đau không? Không đau. Chút vết thương nhỏ này thì có là gì? Vết thương trên người Tần chỉ còn nhiều hơn của em. Coi cái vẻ đắc ý của em kia. Đúng vậy đó. Hôm nay mà không phải tại cái váy này cản trở, em nhất định phải đánh cho cô ta đến mẹ cũng không nhận ra. Nới lỏng áo ra. Nới lỏng áo ra. Không phải, em làm gì vậy? Tôi bảo em nới lỏng áo em ra. Tôi bôi thuốc cho em. Em nghĩ gì vậy? Nới ra đi. Nếu như em đã muốn xem đến thế, vậy thì tối nay
Tôi cho em xem đã đời. Em không thèm. Tiểu Ý, nghe nói áo của cháu bị người ta xé rách rồi. Tiếp tục đi chứ. Xin lỗi đã làm phiền. Gì? Đây là một sự hiểu lầm. Dì nghe cháu giải thích. Không phải như vậy đâu. Dì. Sao nhanh vậy? Còn chưa được 1 phút nữa đó. Không phải. Chú hai, chỉ là bôi thuốc cho cháu thôi. Bôi thuốc? Ra là vậy. Mẹ mau đưa áo cho Tiểu Ý đi. Lại quên rồi. Nào, mau. Cho cháu. Mặc vào đi. Gì? Vậy cháu đi thay quần áo trước. Đi mau. Tiến triển chậm vậy sao? Dĩ Trạch, qua đây. Sao vậy bà nội hai? Cháu có nguyện ý vì hạnh phúc của chú hai cháu hy sinh một chút không? Cháu là người đứng đắn đó, bà nội hai. Gì? Tiểu Ý, thay xong rồi sao? Đẹp quá. Không biết chuyện gì xảy ra, xe bị hư máy rồi, không khởi động được. Chuyện gì thế này? Ai mà biết được. Đúng vậy đó, cháu nói xem. Sao lại xảy ra chuyện này chứ? Cháu xem, trời tối thế này rồi. Ở đây cũng khó bắt xe. Hay là như vậy đi, tối nay đó cứ ở lại qua đêm đi. Dù sao phòng cũng còn nhiều. Cái này với gì còn khách sáo làm gì chứ? Vậy quyết định như vậy nhé. Ai ở đó? Có ma. Sao vậy? Có ma. Bên đó có ma. Ma. Bên đó sao rồi? Sợ hết cả hồn. Quên nói với em, khu đất nhà chúng tôi trước đây là một khu nghĩa địa, cho nên mới có nhiều ma như vậy đó. Thật hả? Em xem, anh ta lại đến nữa kìa. Chú hai, tối nay anh ngủ với em có được không? Em sợ. Cái này không hay lắm đâu. Ta đặc biệt từ nước ngoài mang về cái loại hương đó. Cháu đã đốt lên chưa? Đã đốt lên lâu rồi. Chắc giờ này sắp có hiệu quả rồi đấy. Xem ra chú hai cháu không uổng công thương cháu. Cứ chờ xem kịch hay đi. Nóng quá. Em muốn. Tiểu Ý, em chắc chứ? Nhà tổ Tần gia. Khương Dư Ý và Phó Tổng lên tìm kiếm Thịnh Hành rồi. Bây giờ toàn bộ trên mạng đều biết họ là một đôi. Con không cam tâm, mẹ.
Chỉ nhi của mình rốt cuộc là có cái gì không bằng Khương Dư Ý. Phó Văn Thâm vậy mà lại thích con bé đó đến thế. Chồng, sao hôm nay anh về sớm thế? Tôi bảo các người phải tạo quan hệ tốt với phó tổng và phó phu nhân, Tần phụ, tổng giám đốc tập đoàn Tần thị. Thế mà các người bị phó gia đuổi ra khỏi tiệc sinh nhật. Trước mặt bao người, mặt mũi Tần gia đều bị các người làm cho mất hết rồi. Ba, không phải lỗi của mẹ và con, đều tại Khương Dư Ý đó. Nếu không phải tại chị ta thì mẹ và con cũng đâu đến nỗi đắc tội với phó thị. Con còn dám trách người khác. Ba nói cho con biết, mau đi xin lỗi Khương Dư Ý đi. Biết đâu nó còn nể tình thân thích máu mủ, mà trước mặt phó tổng nói giúp chúng ta vài câu. Thân thích máu mủ gì chứ? Chị ta căn bản là Chỉ Nhi. Ba con nói đúng đấy. Lát nữa con đi xin lỗi chị con một tiếng. Tiểu Ý không tệ mà. Cổ của em làm sao thế? Đỏ cả lên một mảng. Chắc là bị muỗi đốt đấy. Tối nay đốt một lọ tinh dầu đuổi muỗi đi. Chị nói này, em giấu chuyện của em và phó tổng kỹ thật đấy. Trước đây chị đã bảo là sau lưng em có đại gia chống lưng rồi, em còn không thừa nhận. Bây giờ không giấu được nữa đúng không? Cũng may là phản ứng không tệ. Bây giờ cư dân mạng ấy đều đang cuồng nhiệt chèo thuyền cho hai người đấy. Cái này chẳng phải công ty cấm yêu đương sao? Cái gì cơ? Em và phó tổng ở bên nhau, ai dám ngăn cản chứ? Em cũng đánh giá cao công ty chúng ta quá đấy. Đúng rồi, lúc chị vừa đến, chị thấy em gái Tần Chỉ của em. Cô ấy bảo là muốn gặp em. Em có muốn gặp không? Không gặp. Được, chị đi nói lại với cô ấy. Khi nào thì tan làm? Tôi đến đón em. Tôi bằng lòng tìm chị xin lỗi, chị lại đối với tôi lạnh nhạt như vậy. Vậy thì chị cứ ở trong đó qua đêm đi. Ai ở ngoài đó vậy? Đang bảo chị đâu? Thả tôi ra ngoài. Mau mở cửa. Mau mở cửa. Khóc, chỉ biết khóc. Ba mày bị tai nạn xe bỏ mạng rồi, sao mày không cùng đi bỏ mạng đi? Mẹ, mang theo cái của nợ như mày, làm sao tao có thể tái hôn vào Tần gia được? Mày cút cho khuất mắt tao. Mẹ ơi đừng bỏ rơi con. Đừng bỏ rơi con. Đừng bỏ rơi con. Tiểu Ý. Tiểu Ý, em không sao chứ? Đừng bỏ rơi em. Đừng sợ. Sẽ không đâu. Đừng bỏ rơi em. Sẽ không đâu. Đừng bỏ rơi em. Mau đứng lên. Đừng bỏ rơi em. Sẽ không đâu. Đừng sợ. Em tỉnh rồi sao? Em đừng động đậy lung tung. Bác sĩ bảo phải nghỉ ngơi cho tốt đấy. Em không sao rồi. Hơn nữa, không thể để đoàn làm phim cứ chờ mãi được. Như vậy ảnh hưởng không tốt. Anh xem, em thật sự không sao rồi. Em đó.
Tiểu thư, Tần phu nhân dẫn người đến nhà làm loạn rồi. Cái gì? Sao thế? Người Tần gia chạy đi tìm ông nội, cũng không biết muốn làm gì. Ông nội lại có bệnh tim, em sợ ông xảy ra chuyện. Đi, tôi đi cùng em. Các người đây là đứa cháu ngoan của ông đó, không biết dùng thủ đoạn gì mê hoặc được phó tổng, lại còn xúi giục phó tổng đối phó với Tần gia chúng tôi, hại chồng tôi phải nhập viện. Tốt thôi, cô ta đã bất nhân thì đừng trách tôi bất nghĩa. Đập cho tôi. Vâng, các người cứ đập đi, chúng tôi đi. Lão gia, ông đừng vội đi thế. Tôi còn tiện thể mang cho ông mấy tấm ảnh, để ông xem đứa cháu ngoan của ông đã làm những chuyện tốt gì trong giới giải trí. Cút, cút cho tôi. Còn chưa hết đâu lão gia. Trong tay tôi còn có video đứa cháu ngoan của ông đi ngủ với người ta đó. Ông có muốn xem không? Cầm miệng cho tôi. Lão gia, các người đã làm gì ông nội tôi? Làm gì vậy? Quản gia, dìu ông nội xuống nghỉ ngơi trước đi. Vâng, lão gia. Chỉnh sửa ảnh không đứng đắn của con gái mình để chọc tức một ông già. Tần phu nhân, thủ đoạn của bà thật thông minh. Con gái, cô căn bản không phải là con ruột của tôi. Tôi nói cho cô biết, cô chẳng qua chỉ là năm xưa lão gia từ bên ngoài nhặt về một đứa trẻ mà thôi. Bà đang nói linh tinh gì vậy? Nếu không, cô nghĩ xem tại sao tôi lại ghét cô đến thế. Theo tôi thấy, cái lão già này đối tốt với cô như vậy, không chừng là từ khi mới sinh ra đã để ý đến cô rồi, luôn muốn cùng cô. Cô dám đánh tôi? Mày, chú hai, anh đưa ông nội đến bệnh viện trước đi, còn lại để em xử lý. Em cẩn thận đấy. Cô muốn làm gì? Cô làm gì đấy? Lúc Khương tiểu thư đánh không lại thì giúp đỡ bên cạnh. Cô muốn làm gì? Những chuyện lúc nhỏ bà làm với tôi có thể nhịn, nhưng bà dám động đến ông nội tôi không nhịn được. Cứu mạng! Cứu mạng! Ông nội, ông tỉnh rồi sao? Ông cảm thấy thế nào? Bệnh cũ thôi, không cần căng thẳng. Các cháu, ông nội, nếu như cháu nói với ông cháu và chú hai ở bên nhau rồi, ông sẽ tức giận không? Sao có thể chứ? Văn Thâm so với Dĩ Trạch thì chín chắn hơn. Nếu hai đứa có thể ở bên nhau thì ta cũng yên tâm rồi. Đa tạ chú Khương đã tác thành. Còn một việc nữa, chắc hẳn tiểu ý cũng đã biết rồi. Nếu như cháu biết người phụ nữ đó không phải là mẹ ruột của cháu thì cũng là một chuyện tốt. Ông nội, dù cháu có phải là con ruột hay không thì cháu cũng không quan tâm. Chỉ cần ông vẫn coi cháu là cháu gái của ông là được. Đương nhiên rồi.
Dù có quan hệ huyết thống hay không, cháu vẫn mãi là con cháu của Khương gia, đều là cháu gái ruột của ông nội. Biết chưa? Ông nội. Chú Khương, chú có thể kể cho chúng cháu nghe ban đầu chú đã phát hiện ra cô ấy như thế nào không? Đó là chuyện của 24 năm trước. Ta ở bệnh viện nhìn thấy một người đàn ông xách một túi rác vứt vào thùng rác. Lúc đó ta cũng không để ý lắm, cho đến khi nghe thấy từ trong thùng rác truyền ra tiếng khóc yếu ớt của trẻ sơ sinh. Nói như vậy, cháu đã bị bỏ rơi. Chưa chắc đâu, có lẽ còn có ẩn khúc khác. Chú Khương, chú còn nhớ là bệnh viện nào không? Có lẽ vẫn có thể tìm được ba mẹ ruột của Tiểu Ý. Là bệnh viện số 1 Giang Thành. Thật ra thì ta cũng đang cố gắng tìm kiếm, nhưng mà vẫn không tìm thấy bất kỳ manh mối nào. Nhưng mà đây chính là chiếc vòng tay mà ông nội nói em đã đeo khi nhặt được em, phải không? Sao trên này lại có chữ như vậy? Có lẽ tên ban đầu của Tiểu Ý là như vậy. Vậy sao? Tiểu Ý yên tâm, anh nhất định sẽ giúp em tìm được tung tích của ba mẹ ruột. Ba mẹ ruột gì chứ? Em căn bản không quan tâm. Em chỉ cần có ông nội là đủ rồi. Chỉ cần có ông nội thôi sao? Còn có anh nữa, được không? Như vậy còn tạm được. Phu nhân tổng giám đốc tập đoàn Tần Thị bị bắt vì tình nghi cố ý gây thương tích. Giá cổ phiếu của tập đoàn Tần Thị liên tục giảm, bên bờ phá sản. Tiểu Ý. Chị Du, cái gì đây? Không phải em sắp đóng máy rồi sao? Đây là quà người hâm mộ gửi cho em đó, em mau mở ra xem đi. Dạ. Mở ra xem đi. Đây là bộ đồ hóa trang mèo con. Video biến hình mèo con. Không phải dạo này đang nổi sao? Bọn họ đó chắc là muốn xin em chút phúc lợi người hâm mộ đó. Thôi đi, bình thường em cũng không thích mặc mấy thứ này. Chị trả lại cho họ vậy. Đợi đã, em không phải là muốn mặc đó chứ? Sao em có thể mặc loại đồ này chứ? Em chỉ là cảm thấy dù sao đây cũng là quà người hâm mộ tặng, trả lại thì không hay lắm. Vậy chúng ta bắt đầu thôi. Chúng ta nói về nhãn hàng và bên tài trợ. Hai phương diện. Bên nhãn hàng của chúng ta hôm nay tăng ca sao? Cần theo sát một chút. Nhà tài trợ chắc phải làm đến khuya. Vậy anh bận đi, em tự chơi. Thêm một câu nữa. Dương của chú hai thật êm. Chúng tôi hy vọng sẽ tiếp tục cố gắng. Còn nữa, mọi người còn việc gì nữa không? Nếu không có gì thì hôm nay đến đây thôi. Vậy báo cáo thường niên thông qua. Rút thôi. Thông qua. Đi thôi.
Người đâu? Sao không có động tĩnh gì vậy? Không tìm mình sao? Đang tắm. Hình như cửa chưa khép chặt. Vậy thì mình... The film was translated and narrated by M Media. Tiểu Ý cố tình mặc đồ mèo để cho tôi xem sao. Anh... Đâu có. Em mặc cho người hâm mộ xem. Ảnh tự sướng là tặng người hâm mộ. Nói lại lần nữa. Cho ai xem? Cho ai xem không quan trọng. Dù sao thì anh cũng thấy rồi. Tôi không chỉ muốn xem, tôi còn muốn thông báo cho các bộ phận. Cuộc họp được sắp xếp sau 2 tiếng nữa. Đánh thức em rồi sao? Anh phải đi họp. Sao giọng mình khàn thế này? Không cần nhịn đâu. Tôi thích nghe. Anh mau đi làm đi. Đi. Đi làm. Em gọi thêm 1 tiếng nữa đi. Không muốn. Đi đây. Phó Tổng, đây là tài liệu cần dùng cho cuộc họp lát nữa. Hình như phim của Tiểu Ý mai đóng máy rồi phải không? Hình như là vậy. Hình như là vậy. Quà đã đặt trước đó. Đến rồi chứ? Đến rồi, lát nữa tôi đi lấy. Alo, Tiểu Ý. Tỉnh ngủ chưa? Dậy rồi. Sao thế? Em giúp tôi xem ngăn kéo tủ đầu giường. Có phải có một tệp tài liệu màu xám không? Được. Tìm thấy rồi. Cần em mang qua cho anh không? Không cần đâu. Anh bảo Tiểu Lâm đi lấy rồi. Tối qua, Tiểu Ý mệt lắm nhỉ? Cần phải nghỉ ngơi thật tốt. Đâu có. Không có sao. Vậy tối nay, chúng ta tiếp tục nhé. Không muốn. Mai em lại lén đến thăm anh. Mang thật nhiều đồ ăn cho anh. Tại sao họ lại nhốt anh lại? Những người đó thật hung dữ. Nhưng không sao. Em sẽ tìm cách cứu anh ra ngoài. Anh ấy có em gái sao? Hoa mai sẽ không rơi ở Nam Sơn. Yêu anh mãi mãi không hối hận. Đợi chút.
Khương tiểu thư, cô giao tài liệu cho tôi đi. Vậy tôi không làm phiền Khương tiểu thư nghỉ ngơi nữa. Tôi phải về công ty họp đây. Đợi đã. Khương tiểu thư, còn gì nữa sao? Tôi muốn hỏi một chút. Chú hai, còn người thân nào khác không? Ví dụ như em gái chẳng hạn. Không có. Lục phu nhân chỉ có một cậu con trai là anh ấy thôi. Vậy em họ thì sao? The film was translated Cũng and không có. narrated by M Media. Có chuyện gì sao? Không có gì. Vậy làm phiền anh rồi. Hoa mai sẽ không rơi ở Nam Sơn. Yêu em mãi mãi không hối hận. Thì ra Nhị thúc luôn có người mình thích. Nhà của Lâm Chu. Tiểu Ý, sao cô lại? Được rồi, ngồi đi. Sao cô khóc như thế này? Cãi nhau với phó tổng sao? Được rồi. Tiểu Chu, tôi hình như phát hiện ra trong lòng Nhị thúc có người khác rồi. Cái gì? Có phải có hiểu lầm gì không? Tôi cảm thấy phó Nhị thúc đối xử với cô rất tốt mà. Hay là cô gọi điện thoại hỏi anh ấy đi. Ngốc. Cô không hỏi rõ ràng, sao cô biết anh ấy nghĩ gì trong lòng? Vậy tôi sẽ hỏi thử xem. Phó tổng, Tiêu tiểu thư đến rồi. Tiêu tiểu thư? Ai vậy? Chính là đại tiểu thư Tiêu gia ở Cảng Thành, Tiêu Tinh Dư. Sao cô ta lại đến đây? Văn Thâm ca ca, em nhớ anh quá. Tiêu tiểu thư, cô không sao chứ? Cũng xứng đôi đó. Văn Thâm ca ca, bà nói bảo em đến đế đô học hỏi anh nhiều hơn. Tiêu Tinh Dư, thiên kim Tiêu gia, học cách quản lý công ty. Tiêu gia không phải là gia tộc lớn nhất ở Cảng Thành chúng ta sao? Sao lại đến công ty của tôi học cách quản lý công ty? Được thôi, em thừa nhận là em trốn ra ngoài. Chẳng phải là vì bên ngoài đồn anh có bạn gái rồi sao? Đúng vậy, em biết tôi có bạn gái. Vậy nên chúng ta phải giữ khoảng cách đấy. Anh có bạn gái rồi. Nhưng anh quên rồi sao? Chúng ta có hôn ước từ bé mà. Đó chẳng phải là lời nói đùa của thế hệ trước sao? Em còn coi là thật sao? Tiêu thúc. Alo Tiêu thúc. Văn Thâm, Tinh Dư con bé này có phải đến tìm con rồi không? Đúng vậy. Con bé lớn rồi, ta không quản được nó. Nếu nó ở chỗ con, vậy làm phiền con chăm sóc nó nhiều hơn. Vâng, thúc yên tâm. Tiện thể sắp xếp cho nó chút việc làm đi, đừng để nó rảnh rỗi. Vâng. Tiểu Lâm, sắp xếp cho cô ấy một chức vụ đi. Em biết ngay mà, Văn Thâm ca ca sẽ không. Xin lỗi nha, Văn Thâm ca ca, em không cố ý đâu. Không sao, tôi đi thay quần áo. Phó tổng. Cảm ơn. Phó tổng, sao ngài lại giữ Tiêu tiểu thư ở lại vậy? Nếu chuyện này bị Khương tiểu thư biết được, cô ấy sẽ giận đấy. Năm đó cha tôi qua đời, phía nhà chính nhìn chằm chằm, không tiếc dùng cả thủ đoạn bắt cóc tôi để uy hiếp mẹ tôi nhường cổ phần. Nhờ có Tiêu thúc, tôi mới có được vị thế như ngày hôm nay. Mặt mũi của ông ấy tôi vẫn phải nể. Chỉ cần có thể ở trong công ty của anh Văn Thâm, tôi có thể gặp anh Văn Thâm mỗi ngày rồi. Tiểu Ý. Tiểu Ý sao?
Chẳng lẽ cô ta chính là bạn gái của anh Văn Thâm sao? The film was translated Alo, and nhị thúc, narrated anh by Văn Thâm M. không có ở đây. Anh ấy đi thay quần áo rồi. Cô tìm anh ấy có việc gì sao? Cô là... Tôi là vị hôn thê của anh Văn Thâm. Sao cô lại đột ngột cúp máy thế? Không phải đã nói là hỏi cho rõ ràng sao? Hình như tôi biết người trong lòng anh ấy là ai rồi. Liên hệ gần đây. Tôi còn có 2 cuộc họp dài. Đợi lát nữa bận xong, việc đầu tiên là về nhà với em. Đúng rồi. Buổi tối muốn ăn gì nào? Sao không trả lời tin nhắn của mình? Điện thoại cũng không nghe. Chú Hai, chú đi đâu đấy? Chẳng phải lát nữa phải họp sao? Đưa điện thoại cho chú. Điện thoại của cháu. Chú cầm điện thoại của cháu làm gì? Đừng nói nhảm, mau lên. Alo Tiểu Ý, tôi đây. Chú Hai, chắc là chú cãi nhau với Khương Tiểu Thư rồi. Cô ấy chặn số của chú rồi đúng không? Tạm dừng cuộc họp. Tôi về nhà một chuyến. Alo, Tiểu Ý có ở chỗ cô không? Là Phó Nhị Thúc sao? Đang ở đây. Có thể cho cô ấy nghe điện thoại không? Bây giờ cô ấy có lẽ không muốn nghe điện thoại của anh. Có thể nói cho tôi biết tại sao không? Có phải đã xảy ra chuyện gì rồi không? Cái này. Tiểu Chu, đưa điện thoại cho tôi đi. Được. Alo, Phó Tổng. Sau này chúng ta đừng nên liên lạc nữa thì hơn. Tiểu Ý, tại sao lại đột nhiên nói như vậy? Có phải là tôi đã làm sai chuyện gì không? Không có. Tôi chỉ là cảm thấy chúng ta không hợp nhau thôi. Phó Nhị Thúc đứng ở dưới lầu đã mấy tiếng rồi. Cậu thật sự không xuống gặp anh ấy sao? Đứng mệt rồi. Anh ấy tự khắc sẽ đi thôi. Bên ngoài hình như sắp mưa rồi. The film was translated and narrated by M Media. Anh đừng đi mà.
Được. Diễn xuất của Khương tiểu thư quả thực khiến tôi đau thấu tim gan đó. Diễn cũng không tệ, đến đây, trang điểm lại đi. Khương tiểu thư, cảnh khóc của cô diễn thật sự rất hay đó. Anh, trang điểm lại cũng không tệ đó. Tôi mọi người đều độc thân, dựa vào cái gì mà hai người ở bên nhau? Sao tôi cảm thấy tinh thần của Khương tiểu thư hôm nay có hơi không bình thường nhỉ? Khương tiểu thư, buổi tối chúng tôi đóng máy sẽ đến quán bar thư giãn, có muốn đi cùng không? Được đó. Được. Vậy thì cứ hẹn như thế nhé. Được. Bên ngoài có rất nhiều fan đến chúc mừng cô đóng máy. Cô có muốn ra ngoài gặp mặt không? Chụp một tấm ảnh kỷ niệm gì đó đi. Đi thôi. Các bảo bối ơi, Tiểu Ý đến rồi đây. Tiểu Ý bảo bối, em thích chị quá đi. Xin chào. Thích chị quá đi. Khương Dư Ý và Phó Văn Thâm bên nhau trọn đời. Đây là... Em làm đó. Em là fan couple của chị và Phó Tổng, mãi mãi ủng hộ vợ chồng Văn Thâm Tiểu Ý. Em có thể chụp một tấm ảnh với chị được không? Được chứ? Tuyệt quá. Cảm ơn chị, em vui quá. Tiểu Ý, sao cô lại khóc rồi? Tôi khóc hả? Tôi chỉ hơi dưng dưng thôi mà. Vậy chắc là cô mệt quá rồi. Các bảo bối ơi, Tiểu Ý của chúng ta mệt quá rồi. Cảm ơn sự ủng hộ của mọi người. Chúng tôi đi trước đây, lần sau nhé. Sau này mọi người nhất định phải ủng hộ nhiều hơn nhé. Lúc nãy chụp ảnh, vợ ở gần anh nhất. Mùi của vợ thật ngọt ngào. Anh chàng đẹp trai, uống rượu một mình sao? Có cần người không? Tránh ra. Không muốn mất mạng thì cút ngay. Văn Thâm ca ca, sao anh lại uống nhiều rượu thế này? Anh không sao chứ? Tiểu Ý, cuối cùng em cũng chịu gặp tôi rồi. Văn Thâm ca ca, anh uống nhiều rồi, em đưa anh rời khỏi đây nhé. Không ngờ Văn Thâm ca ca say rồi, vẫn còn nghĩ đến người phụ nữ kia. Tiểu Ý, Khương Dư Ý, nhưng không sao cả. Qua đêm nay, Tiểu Ý, Văn Thâm ca ca sẽ là người của em. Tiểu Ý, Văn Thâm ca ca đợi em đi tắm trước đây. Tiểu Ý, không cần tắm đâu. Được không? Văn Thâm ca ca ngoan. Tiểu Ý. The film was translated and narrated by M Media. Đến đón tôi đi, tôi đã gửi vị trí qua rồi. Văn Thâm ca ca. Sáng hôm qua, lúc anh gặp Tiểu Ý, có phát hiện ra cô ấy có gì khác thường không? Không có. Đúng rồi, Khương tiểu thư hỏi, Phó Tổng anh có người thân nào khác không? Ví dụ như em gái chẳng hạn.
Em gái. Tại sao cô ấy lại đột nhiên hỏi như vậy? Tôi cũng không rõ, cô ấy cứ hỏi như vậy thôi. Tôi phải làm rõ rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Làm như thế nào? Đến nhà Tiểu Ý? Không phải chứ. Phó tổng, tối muộn còn đến nhà Khương tiểu thư làm gì vậy? Phó tổng. Sao lúc nào cũng cảm thấy có người theo dõi mình vậy? Anh là ai? Vợ ơi, nhớ anh không? Anh mau đi đi, nếu không tôi báo cảnh sát đấy. Vợ ơi, em sợ anh sao? Sao em lại có thể sợ anh chứ? Anh yêu em rất nhiều. Anh đều biết mỗi ngày em làm gì. Mỗi ngày anh đều ở dưới lầu nhà em, lục lọi rác em vứt đi. Anh đừng qua đây. Trái cây thừa của vợ, quần áo vợ bỏ đi. Cho dù là đối diện với những thứ này, anh đều có thể. Em muốn làm gì? Em có phải muốn báo cảnh sát không? Vợ ơi, em muốn lấy mạng anh sao? Đừng qua đây. Anh đừng qua đây. Sao em cứ không nghe lời thế nhỉ? Tiểu Ý. Nhị thúc, không sao chứ? Nhị thúc. Muốn mất mạng. Đi bệnh viện. Phó tổng, anh tỉnh rồi. Tiểu Ý đâu rồi? Khương tiểu thư nói cô ấy đi rửa tay rồi. Lát nữa cô ấy trở lại. Anh cứ nói. Anh còn có việc nên phải đi trước. Bảo cô ấy ở lại chăm sóc tôi một lát. Hiểu rồi. Trông tôi có yếu lắm không? Trông có vẻ khá yếu. Khá yếu đấy. Vậy thì tốt. Văn Thâm ca ca. Sao lại là cô? Tiểu Ý đâu? Tôi gọi điện hỏi xem. Văn Thâm ca ca, anh thế nào rồi? Khương tiểu thư, cô còn ở bệnh viện không? Gì cơ? Về rồi. Về rồi sao? Cô là Khương tiểu thư phải không? Cô là ai? Tôi nghe Văn Thâm ca ca nhắc đến cô rồi. Tôi tên là Tiêu Tinh Dư. Là cô gái ôm Phó Văn Thâm ở quán bar. Trước đây chúng ta từng nói chuyện điện thoại rồi. Khương tiểu thư không nhớ sao? Cô là vị hôn thê của nhị thúc. Trước đây từng xem bảng tin nóng rồi. Khương tiểu thư là cùng Văn Thâm ca ca ở chung với nhau sao? Không có. Vậy thì tốt. Tình cảm giữa hai chúng tôi rất tốt. Không hy vọng có người thứ ba xen vào tình cảm của chúng tôi. Thôi được rồi, đừng uống nữa. Cô đừng quản tôi. Tôi đau lòng. Tôi khó chịu.
Tiểu Chu, cô nói đi. Nhị thúc anh ấy rõ ràng có người mình thích rồi, tại sao còn đến trêu chọc tôi? Tôi nghĩ mãi không ra. Chẳng phải chỉ là một người đàn ông thôi sao? Cô tỉnh táo lên có được không? Trên đời này đàn ông tốt đầy ra đấy, không cần thiết phải là Phó Văn Thâm, cái người đàn ông này đâu. Đúng đấy, trên đời này đàn ông tốt đầy ra đấy. Tôi không cần thiết phải bám lấy mãi một người. Đúng vậy, anh ta có thể có vị hôn thê, tôi cũng có thể có vị hôn phu. Cô chờ đó, tôi đi kiếm vị hôn phu của tôi đây. Phó tổng, ngài có muốn xem bảng tin nóng hôm nay không? Sao vậy? Khương Dư Ý phóng túng ở quán bar. Không phải anh nói cô ấy về nhà rồi sao? Cô ấy đúng là đã nói như vậy mà. Còn ngơ ra đó làm gì? Lái xe đến quán bar Dạ Xanh. Vâng. Vậy còn em thì thế nào? Tự về đi. Lại là Khương Dư Ý. Cô ta có gì tốt chứ? Đến nỗi lấy mất hồn của anh Văn Thâm rồi. Giải tán. Tắt nhạc đi. Đi thôi. Quẩy lên. Tiểu Ý, quẩy lên. Anh là đi một mình sao? Sao thế? Thân hình đẹp quá. Chọn anh rồi. Chọn tôi làm gì? Chọn anh làm vị hôn phu của tôi đó. Tiểu Chu, cô xem này, tôi bắt được một anh vị hôn phu rồi. Phó nhị thúc, Phó tổng đã có vị hôn thê rồi, thì đừng quyến rũ Tiểu Ý của chúng tôi nữa. Tránh sau này Tiểu Ý bị gọi là Tiểu Tam. Vị hôn thê. Cô Lâm nhầm rồi thì phải. Tôi không có vị hôn thê. Không có vị hôn thê. Vậy hôm kia gọi điện thoại cho anh, không phải vị hôn thê của anh nghe máy sao? Hôm kia. Đúng. Tôi không nhận được cuộc gọi nào của Tiểu Ý cả. Lâm trợ lý, đi kiểm tra camera văn phòng cho tôi, xem ai đã động vào điện thoại của tôi. Tiểu Ý, chúng ta về nhà thôi. Nào. Hôn đi. Hôn đi mà. Tiểu Ý, về nhà hôn. Muốn hôn ngay bây giờ cơ, về nhà hôn. Phó tổng, tôi điều tra ra rồi, hôm đó là Tiêu tiểu thư nghe điện thoại. Có thể là Tiêu tiểu thư nói dối, cô ấy là vị hôn thê của ngài, dẫn đến việc Khương tiểu thư hiểu lầm. Alo mẹ. Sao lại ở nhà Phó Văn Thâm? Tiêu rồi.
Mau đi thôi. Tỉnh rồi. Vừa hay, tôi làm chút đồ ăn sáng cho em. Đây là canh giải rượu. Đây là bánh cuộn trà xanh. Đây là bánh trứng. Đây là sữa sô-cô-la. Không thèm ăn. Thật sự không ăn sao? Ai vừa nói không ăn đấy? Cho em ăn hết mà. Ngon không? Không ngon. Không ngon mà em ăn nhiều thế. Tiểu Ý. Cháu chào gì? Mau, ngồi đi. Gì đến đây? Chủ yếu là thấy con và Văn Thâm tâm đầu ý hợp. Chúng ta xem khi nào thì đến nhà con, nói với ông con về chuyện hôn sự của hai nhà mình. Hôn sự? Nhưng mà nhị thúc không phải có vị hôn thê rồi sao? Vị hôn thê? Tiểu Ý, con nghe tin này ở đâu thế? Văn Thâm nhà gì đây? Không có hôn ước với ai cả. Vậy tiểu thư nhà Tiêu gia, Tiêu Tinh Dư. Con nói cô ta sao? Cô ta đúng là rất thích Văn Thâm. Nhà bọn họ ấy cũng muốn liên hôn với nhà của Di. Nhưng mà Văn Thâm vẫn luôn không đồng ý cô ta. Sao có thể? Nhị thúc rất thích Tiêu tiểu thư. Ai nói với em tôi thích cô ấy? Anh giả bộ cái gì? Trong ngăn kéo của anh, thư tình của anh với cô ta tôi đều thấy rồi. Thư tình gì chứ? Tối qua tôi còn thấy hai người ôm nhau. Cái gì? Ôm nhau sao? Cái thằng nhóc thối tha này, con đối xử với Tiểu Ý như vậy hả? Đừng nói là cô ấy nói về. Hiểu lầm rồi. Đừng giận nha. Em nói cái này sao? Đây là thư tình. Nhìn kỹ vào. Cái này còn chưa rõ ràng sao? Hoa mai sẽ không rơi ở Nam Sơn. Yêu em vĩnh viễn không hối hận. Lời tỏ tình thẳng thắn như vậy, anh coi tôi là con ngốc chắc. Nhìn cái này đi. Cái gì đây? Là Khương Dư Ý. Ngay cả tên của em cũng không nhận ra sao? Tại sao lại là tên của tôi? Lúc nhỏ em luôn đến thăm tôi, đến giúp tôi. Nhưng hình như em không nhớ gì cả. Tôi không nhớ gì cả. Nếu Tiểu Ý không nhớ gì cả, vậy tôi giúp em hồi tưởng lại nhé. Cấp trên đã nói, con đàn bà Lục Uyển kia khi nào chịu ký giấy chuyển nhượng cổ phần thì khi đó thả con trai của bà ta ra. Nhưng giờ phải cho thằng nhóc này bị thương một chút, con đàn bà kia mới đau lòng. Ý của anh là vào lúc nhỏ, chú của anh vì tranh đoạt cổ phần phái người bắt cóc anh. Anh trai, sao anh lại bị thương ở trong này? Có phải bị người xấu đánh không? Nhưng mà từ sau chuyện đó, em luôn đến thăm tôi. Em thấy tôi bị bệnh sẽ mang thuốc cho tôi, sợ tôi đói mang cho tôi món ăn vặt mà em thích nhất. Em thấy tôi luôn không để ý đến em, còn tưởng rằng tôi không thích nói chuyện, tôi hướng nội. Nên từ sau chuyện đó bắt đầu viết thư cho tôi, gửi thư cho tôi. Anh trai, em mang đồ ăn ngon cho anh nè. Em đừng đến đây nữa. Anh trai, cuối cùng anh cũng chịu nói chuyện rồi. Giọng nói hay quá. Những lời tôi vừa nói em không nghe thấy sao?
Anh trai, anh đừng sợ. Em bảo vệ anh. Ông nội em lợi hại lắm đó. Em sẽ bảo ông nội đến cứu anh. Về sau, tôi được cứu ra ngoài. Mẹ tôi không chịu được sự chèn ép của mọi người, nên mới mang tôi ra nước ngoài. Sau khi đến nước ngoài, tôi luôn đặc biệt nóng lòng muốn tìm được em, nhưng luôn tìm không thấy. Có một ngày tôi ở trên Weibo thấy em đăng một bài là đang tìm nam chính lồng tiếng cho Mai Hoa Lạc Nam Sơn. Lúc đó tôi mới tạo một tài khoản Weibo tên là Văn Thần, nghĩ như vậy có thể liên lạc được với em. Thì ra là như vậy. Câu nói trên giấy viết thư là lời thoại trong Mai Hoa Lạc Nam Sơn, là viết cho tôi. Vào giới lồng tiếng cũng là vì tôi. Vòng đi vòng lại, tôi vậy mà lại đi ghen với chính mình. Xin lỗi. Tôi lúc nhỏ tôi bị bệnh một trận, hôn mê mấy ngày liền. Rất nhiều chuyện tôi đều không nhớ rõ. Có lẽ là lúc đó tôi đã quên mất anh rồi. Không sao đâu. Không trách em. Tại tôi không nói cho em sớm hơn. The film was translated and narrated by M Media. Còn giận không? Con xem đi, hiểu lầm giải tỏa rồi chứ. Mẹ đã nói tình cảm của hai người không có vấn đề gì mà. Tiểu Ý, lại đây. Dì nói cho con nghe này. Sau này, cái thằng nhóc thối tha này nếu có chuyện gì chọc con không vui, con cứ việc tìm dì đầu tiên. Dì đây sẽ xử lý nó cho con. Con biết rồi thưa dì. Cảm ơn dì. Uống chút đi. Nếu không phải vì chuyện này, tôi còn không biết nhị thúc. Thì ra sớm như vậy đã thích tôi rồi. Tôi thừa nhận là tôi nghe cuộc gọi của Khương Dư Ý, còn nói dối là vị hôn thê của anh. Nhưng tôi làm như vậy là vì tôi thích anh, đủ rồi. Lần này tôi nể mặt Tiêu thúc. Tôi không so đo với cô, nhưng nếu còn lần sau, đừng trách tôi không khách khí với cô. Khương Dư Ý, cô ta có gì tốt? Tôi có điểm nào không bằng cô ta? Anh thích cô ta mà không thích tôi. Hơn nữa, cô ta lại còn làm trong giới giải trí, biết đâu đã ngủ với bao nhiêu. Good. Tiêu tiểu thư, mời. Nữ minh tinh nổi tiếng Khương Dư Ý bị fan cuồng xâm nhập trái phép vào nhà riêng. Nghi ngờ fan cuồng này có tiền sử bệnh tâm thần. Fan cuồng, Khương Dư Ý, đây đều là do cô ép tôi. Hôm sau, anh phải đi công tác sao? Đi công tác mấy ngày? 3 ngày. Tiểu Ý có nhớ anh không? Anh đoán xem. Sao? Sợ 3 ngày anh không ở đây, em chạy theo mấy anh đẹp trai khác sao? Đúng vậy đó. Sợ bảo bối nhỏ của anh thừa lúc anh không có ở đây thì chạy theo người khác. Anh yên tâm đi, em đã bị anh nắm chắc trong lòng bàn tay rồi. Người khác cướp cũng không cướp được. Dù sao trên thế giới này còn ai có giọng nói hay hơn giọng của Văn Thần nữa chứ? Chỉ có vậy thôi sao? Còn nữa, vóc dáng. Thôi được rồi, không nói nữa, anh mau làm việc đi, ngày mai còn phải đi công tác nữa. Vậy là cúp máy rồi. Nói chuyện tiếp nữa chắc tôi mất ngủ mất. Tiêu Tinh Dư, có phải là Khương tiểu thư không? Tôi là Tiêu Tinh Dư. Hôm sau có thể gặp cô một lát được không? Khương tiểu thư, về chuyện lần trước, xin lỗi cô nha. Tôi không nên mạo danh vị hôn thê của Văn Thâm ca, khiến cho mọi người hiểu lầm. Tiêu Tinh Dư đột nhiên hẹn tôi ra ngoài, chắc chắn không chỉ đơn giản là xin lỗi.
Tiêu tiểu thư, không sao đâu. Sau chuyện lần này, tình cảm của tôi và Văn Thâm ngược lại càng tốt hơn. Ngược lại tôi còn phải cảm ơn cô đấy. Vậy thì tốt, chỉ cần Khương tiểu thư không giận là được. Vậy thì chúng ta lấy cà phê thay rượu, cạn ly cà phê này, sau này chúng ta làm bạn tốt nhé, có được không? Nhà chúng tôi và nhà Văn Thâm ca là bạn bè lâu năm. Bố tôi còn giúp Văn Thâm ca giải quyết vấn đề cổ phần, cho nên Văn Thâm ca mới lên làm người nắm quyền. Cô nể mặt tôi đi mà, có được không? Tiêu tiểu thư, mong cô giữ lời đấy. Sau này, hy vọng chúng ta sống hòa bình với nhau, đừng làm khó Văn Thâm nữa. Được. Vậy tôi đi trước đây. The film was translated Cô- and narrated by M. Cô bỏ thuốc vào cà phê. Đúng vậy. Sao rồi? Đã đưa người đến chưa? Khương Dư Ý, lát nữa phóng viên sẽ ùn ùn kéo đến. Cô cứ chờ thân bại danh liệt đi. Sao cô không sao? Bởi vì ly cà phê có thuốc kia. Cô uống rồi đấy. Cô đã đổi ly rồi. Tiêu tiểu thư, lần sau muốn hại người thì đừng chơi trò hạ cấp như vậy. Tôi đoán người mà cô muốn tìm cũng sắp đến rồi. Tận hưởng cho tốt. Bà xã. Vợ ơi, em muốn chơi trò kích thích với anh sao? Nhanh, nghe nói Khương Dư Ý ở bên trong với trai lạ, nếu mà chụp được chắc chắn sẽ thành tiêu đề hôm nay. Phòng khám. Đại tiểu thư nhà họ Tiêu, Tiêu Tinh Dư, thuê phòng khách sạn với người đàn ông lạ mặt. Hình ảnh quy mô lớn bị phơi bày. Khương Dư Ý, tôi muốn lấy mạng cô. Tinh Dư, con gái yêu quý của ta. Bố, là ai? Tiêu Cảnh, người nắm quyền Tiêu gia, đã hại con. Là Khương Dư Ý. Cô ta đã bỏ thuốc vào cà phê của con. Quản gia Tiêu gia. Cô ta còn phái người cưỡng gian con. Bố ơi, bố nhất định phải làm chủ cho con. Được. Khương Dư Ý, đi điều tra xem Khương Dư Ý có lai lịch gì. Nhất định phải tính sổ rõ ràng với cô ta. Dạ Tiêu tổng. Ông nội ơi. Ông nội, cháu nghe Hứa bá nói có người nhắm vào nhà họ Khương chúng ta, còn ác ý tấn công tập đoàn của chúng ta. Chuyện này có thật không? Không có chuyện đó đâu. Đừng nghe Hứa bá nói lung tung. Ông nội, đến lúc nào rồi mà ông còn giấu cháu? Là Tiêu gia. Tập đoàn Tiêu thị đã chặn tất cả các dự án của chúng ta, còn xúi giục các đối tác khác ngưng hợp tác với chúng ta. Hiện tại tập đoàn của chúng ta đã lỗ hơn mấy chục tỷ rồi. Tiêu gia. Là vì Tiêu Tinh Dư sao? Con tìm nhị thúc giúp đỡ, anh ấy nhất định có thể giúp con.
Chuyện này không thể tìm Văn Thâm. Tại sao? Quan hệ giữa Tiêu gia và Phó gia còn sâu sắc hơn chúng ta tưởng tượng. Thêm vào đó, Tiêu gia có ơn với Văn Thâm. Tìm thằng bé là không thích hợp. Nhưng mà con yên tâm đi, chuyện công ty ông nội sẽ xử lý tốt thôi. Ông nội, con đó cứ đi làm việc của mình đi. Đi đi. Alo, Tiêu tiểu thư, cô nói đi. Cô muốn tôi thế nào? Cô mới chịu ngừng đối phó với Khương gia. Khương Dư Ý, lúc đầu khi cô đắc tội tôi, đáng lẽ nên nghĩ đến sẽ có ngày này. Cà phê Khải Duyệt, quá giờ không đợi. Khương tiểu thư, cuối cùng cô cũng đến rồi. Tôi còn tưởng cô không dám đến chứ. Nói đi, cô muốn làm gì? Thả tôi ra. Mấy ngày tôi đi công tác, ở công ty đã xảy ra chuyện gì? Công ty chúng ta thì không có chuyện gì xảy ra cả. Nhưng mà gì? Tiêu lão gia đến đế đô đã tiến hành một loạt các cuộc đàn áp đối với Khương gia. Tại sao Tiêu gia lại đột nhiên đàn áp Khương gia? Hình như là có liên quan đến tin tức của Tiêu tiểu thư 2 ngày trước. Tin tức? Cái này. Tiêu tiểu thư đi khách sạn với trai lạ. Tiểu Ý. Xin chào. Thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được. Vậy đi, cậu mau chóng trả vị trí của Tiểu Ý. Nhanh lên. Vâng. Thả cô ra. Cô cướp đi Văn Thâm ca ca của tôi, còn hủy hoại sự trong sạch của tôi. Cô nghĩ rằng tôi sẽ dễ dàng tha cho cô sao? Đó là do cô tự làm tự chịu. Nếu không phải cô tính kế tôi trước, sao chuyện này sẽ xảy ra? Sắp mất mạng đến nơi rồi còn mạnh miệng. Cô muốn làm gì? Cô muốn làm gì? Văn Thâm ca ca không phải thích cô sao? Tôi muốn xem thử. Cô đầy mình vết sẹo, anh ấy còn thích cô không? Đau lắm đúng không? Nhưng đây mới chỉ là bắt đầu thôi. Mới làm có 2-3 lần đã như vậy rồi, làm thêm vài lần nữa, vậy chẳng phải là bay nửa cái mạng của cô sao? Đại tiểu thư, Phó tổng dẫn người đến rồi. Đi thôi. Có cái này rồi, có thể cùng Tiêu gia đàm phán điều kiện, ép bọn họ dừng tay. Tiểu Ý. Tiểu Ý ơi. Ba, con đã trở lại rồi. Tự con xem đi. Sao lại có video? Tại sao vòng tay này lại ở trên tay cô Khương? Video này không phải là thật, là có người cố ý chỉnh sửa. Có phải là chỉnh sửa hay không, ba không biết sao? Đến nước này rồi mà con vẫn còn cãi. Nếu chuyện này mà truyền ra ngoài, thanh danh của Tiêu gia sẽ bị con hủy hoại mất. Ba, lần trước Khương Dư Ý hại con thảm như vậy, con chỉ là muốn dạy dỗ cô ta một chút thôi. Chẳng phải chỉ bị thương một bàn tay thôi sao? Con đâu có tìm người hủy hoại thanh danh của cô ta. Tiêu tiểu thư chắc chắn Tiểu Ý hủy hoại thanh danh của cô
mà không phải là do cô tự làm tự chịu sao? Tôi biết Văn Thâm ca ca thích Khương Dư Ý, nhưng anh cũng không cần phải vu khống tôi như vậy. Dạ, là Tiêu tiểu thư bảo tôi đến bệnh viện tâm thần, đưa người đàn ông kia ra ngoài. Cô ta còn bảo tôi liên hệ với phóng viên, đến trước cửa khách sạn để phục kích anh ăn nói hàm hồ. Là Tiêu tiểu thư. Đừng nói nữa. Chú Tiêu, nếu chú không tin, có thể tự mình điều tra. Đứng lên. Ba ơi, ba muốn làm gì? Đến bệnh viện. Xin lỗi cô Khương, con không đi. Ba. Cô Khương, những tổn thất đã gây ra cho Khương gia trước đây, tôi vô cùng xin lỗi. Tôi sẽ cố gắng bù đắp. Về chuyện ngày hôm nay, con gái tôi Tinh Dư tùy hứng làm bậy, mong cô đừng chấp nhặt với nó. Ba, con không làm sai gì cả. Con không muốn xin lỗi cô ta. Tiêu tiên sinh, nếu Tiêu tiểu thư không thành tâm xin lỗi, hay là đừng ép cô ấy nữa. Đây là do chính cô nói đó, không cần xin lỗi. Bộ luật hình sự nước ta quy định, cố ý gây thương tích là phải ngồi tù đấy. Tiêu tiểu thư, cô rõ ràng là thích hợp ngồi nhà đá hơn đấy. Quỳ xuống. Con cứ quỳ ở đây. Đến khi nào cô Khương tha thứ cho con thì con mới được đứng lên. Cô Khương, tôi có thể xem vòng tay này được không? Vòng tay này có vấn đề gì sao? Đây là thứ lúc Tinh Dư vừa mới sinh ra, tôi tặng cho nó, sau này bị thất lạc. Sao hôm nay lại xuất hiện ở trên tay của cô Khương? Vòng tay này là ông nội tôi cho. Ông bảo tôi phải đeo từ nhỏ. Chẳng lẽ thân thế của Tiểu Ý có liên quan đến Tiêu gia? Không sao đâu, có lẽ là người khác nhặt được rồi bán lại thôi. Bây giờ đã là đồ của cô Khương rồi, vậy thì cô Khương cứ giữ lấy đi. Về chuyện hôm nay, tôi nguyện ý cho cô Khương 5% cổ phần của Tiêu thị. Mong cô Khương bỏ qua mọi chuyện. Ba, sao có thể tùy tiện cho tài sản của Tiêu gia được chứ? Im đi. Tiêu tiên sinh, ý tốt của ngài tôi xin nhận. Ngài đã giúp đỡ Văn Thâm, tôi cũng không có ý gây khó dễ. Chỉ là hy vọng sau này Tiêu tiểu thư dẹp bỏ tâm tư hãm hại người khác đi. Nếu không, chỉ có thể vào tù thôi. Khương tiểu thư, vậy cô nghỉ ngơi cho khỏe. Tôi xin phép về trước. Vừa hay, tôi có chuyện muốn nói với chú Tiêu. Em nghỉ ngơi cho khỏe. Đi đi. Chú Tiêu. Chú Tiêu, cháu có chuyện muốn nói với chú. Có tiện không? Tinh Dư, con ra ngoài cửa đợi ba một lát. Chú Tiêu, chú và Tiểu Ý đi làm xét nghiệm DNA đi. Đây là ý gì? Là như vậy. Tiểu Ý thực ra không phải là con ruột của nhà họ Khương. Vừa rồi chú cũng đã nói, trên tay cô ấy đeo vòng tay của nhà họ Tiêu. Vậy nên là cháu cảm thấy Khương tiểu thư là huyết mạch của nhà họ Tiêu chúng tôi sao? Đúng vậy. Hồ đồ. Từ đầu đến cuối ta chỉ có một đứa con gái là Tinh Dư, không thể có đứa thứ hai. Chú Tiêu, chú đừng nóng vội. Chú có thể cho cháu biết năm đó Tiêu phu nhân đã sinh Tiêu tiểu thư ở bệnh viện nào không? Bệnh viện số 1 Giang Thành. Tiểu Ý cũng sinh ra ở bệnh viện số 1 Giang Thành. Hơn nữa, ngày sinh của cô ấy và Tiêu tiểu thư là cùng một ngày. Chẳng lẽ chú không thấy tò mò sao?
Thôi được rồi. Cô lau hết mấy cái chén trà này, lát nữa mấy thứ cần lau ở trong tủ kia đều lau sạch sẽ cho ta. Quản gia Tiêu. Bảo mẫu, cô lên lầu 2 dọn dẹp đi. Ông qua đây một lát, tôi có chuyện muốn nói với ông. Con nói đi. Ba, năm đó khi ba cháu đổi con thành Tiêu Tinh Dư, thì cái Tiêu Tinh Dư thật sự kia, ba đã xử lý thế nào? Đương nhiên là ba đã lấy mạng nó rồi. Sao vậy? Vừa rồi Tiêu Cảnh dẫn con đi gặp Khương Dư Ý, con phát hiện trên tay cô ta đeo là chuỗi hạt mà Tiêu Cảnh năm đó tặng cho Tiêu Tinh Dư. Con đang nghĩ cô ta có khi nào là đại tiểu thư thật sự của nhà họ Tiêu không? Sao có thể? Chắc chắn là con nghĩ nhiều rồi. Chỉ là một chuỗi hạt thôi mà. Có lẽ là bị người khác nhặt được. Bây giờ nói những điều này cũng vô ích. Ông ta đã dẫn Khương Dư Ý đi xét nghiệm DNA rồi. Lỡ như xét nghiệm ra cô ta là đại tiểu thư thật sự của nhà họ Tiêu, vậy con phải làm sao đây? Khó khăn lắm mới sắp lấy mạng được lão già này. Sản nghiệp của nhà họ Tiêu sắp vào tay. Cái thời điểm quan trọng này tuyệt đối không được xảy ra bất kỳ sai sót nào. Được rồi, con yên tâm. Chỉ cần kết quả giám định hiển thị không có quan hệ huyết thống sẽ xua tan mọi lo lắng của họ. Vậy ý của ba là bất kể Khương Dư Ý có phải là con gái của Tiêu Cảnh hay không, kết quả giám định sẽ chỉ hiển thị không có quan hệ huyết thống. Bác sĩ Lý, Phó Văn Thâm có đưa cho cô một phần mẫu DNA không? Kết quả thế nào? Cái này bên tôi không tiện tiết lộ. Nếu cô nói cho tôi biết, tôi có thể cho cô 5 triệu. Báo cáo hiển thị Tiêu tiên sinh và Khương tiểu thư quả thật là quan hệ cha con. Tôi cho cô thêm 10 triệu. Sự kết quả xét nghiệm thành không có quan hệ huyết thống. Báo cáo giám định. Tôi đã nói rồi mà, sao tôi có thể là con gái ruột của chú Tiêu được? Thực ra kết quả này tôi đã sớm đoán được rồi. Anh đoán được gì? Báo cáo giám định không có quan hệ này càng khiến tôi xác định hơn em chính là con gái của chú Tiêu. Tại sao lại nói như vậy? Em nghĩ xem, trước đó chú Khương nói em bị người ta dùng túi rác đựng rồi vứt vào thùng. Em xem chú Tiêu có giống người có thể làm ra chuyện này không? Ý của anh là nói có người cố ý hãm hại tôi. Người làm chuyện này biết chú Tiêu muốn làm giám định cho con, chắc chắn không thể ngồi yên. Cho nên đây là một bản báo cáo giám định giả. Rất nhanh thôi em sẽ biết. Văn Thâm, hôm nay con đặc biệt gọi tôi đến đây là có chuyện gì sao? Là chuyện liên quan đến báo cáo giám định. Kết quả không phải đã có rồi sao? Nói tôi và Khương tiểu thư không có quan hệ huyết thống. Đưa người vào đây. Film was translated and narrated by M Media. Phó tổng, tôi không cố ý làm giả báo cáo giám định. Là quản gia Tiêu, ông ta đã cho tôi 15 triệu. Cô nói gì? Tiêu tiên sinh và Khương tiểu thư quả thật là quan hệ cha con. Là quản gia Tiêu bảo tôi sửa lại giám định. Nếu các người không tin, trong điện thoại tôi còn có lịch sử chuyển khoản. Cô nên biết hậu quả của việc lừa dối tôi. Tôi biết chú Tiêu không thể trong một khoảnh khắc chấp nhận sự thật này. Dù sao thì quản gia Tiêu và Tiêu Tinh Dư đều là những người ở bên cạnh chú nhiều năm. Hay là như vậy đi, chúng ta cùng nhau giăng một cái bẫy. Thế nào? Giăng bẫy sao? Ba, cái cô Khương Dư Ý kia thật sự là đại tiểu thư nhà họ Tiêu sao? Vậy phải làm sao đây? Cứ quan sát biến động đi. Nếu thật sự không được thì tìm cơ hội trừ khử cô ta trước.
Không hay rồi, đại tiểu thư, Tiêu tổng gặp tai nạn xe rồi. Cái gì? Bác sĩ, ba tôi thế nào rồi? Các vị là người nhà bệnh nhân sao? Vâng. Bệnh nhân bị tai nạn xe, xuất huyết nhiều, hiện tại đang rất cần máu, gấu trúc giờ H âm tính. Bệnh viện tạm thời hết hàng rồi. Thật là trời giúp ta. Tiêu Cảnh mà mất mạng vì tai nạn xe cộ thì con có thể đường đường chính chính thừa kế sản nghiệp của nhà họ Tiêu rồi. Tiêu tiểu thư, sao cô không truyền máu? Biết đâu lại cứu được Tiêu tiên sinh. Sao cô lại ở đây? Tinh Dư, Tiêu thúc hiện giờ đang nguy kịch, cô lại là con gái duy nhất của ông ấy, không truyền máu sao? Không được, tôi không hợp nhóm máu. Không thử sao biết không hợp? Hay là nói cô căn bản không muốn cứu Tiêu thúc? Cô bớt xen vào chuyện người khác đi, tôi đây cứ thích xen vào đấy. Vừa hay, tôi cũng nhóm máu này. Lát nữa bác sĩ ra, bảo cô ta lấy máu của tôi đi. Bác sĩ, tiên sinh nhà chúng tôi thế nào rồi? Bệnh nhân tạm thời đã thoát khỏi nguy hiểm. Vậy mà thật sự để lão già khốn nạn này thoát được một kiếp. Nhưng mà gì? Bệnh nhân bị tổn thương não nghiêm trọng, có tỉnh lại được hay không, khó nói lắm. Vậy có nghĩa là ba tôi thành người thực vật rồi đúng không? Không loại trừ khả năng này. Người nhà chuẩn bị tâm lý đi. Thành người thực vật rồi, khác gì mất mạng đâu. Như vậy thì tài sản của nhà họ Tiêu sẽ toàn bộ về tay tôi. Ba, tiếp theo phải làm gì? Tiêu thúc ngã xuống. Nếu như các cổ đông khác của nhà họ Tiêu đều đồng ý để Tiêu Tinh Dư thay thế vị trí của Tiêu thúc, em đoán sẽ thế nào? Vậy thì cô ta chắc chắn sẽ rất vui vẻ. Nhưng nếu như lúc này Tiêu thúc đột nhiên tỉnh lại thì sao? Vậy thì cô ta chắc chắn sẽ cuống cuồng lên. Tôi hình như biết anh muốn làm gì rồi. Thật thông minh. Tiểu ý của tôi cũng thông minh không kém. Cha tôi thân thể không khỏe. Với tư cách là người thừa kế duy nhất, lẽ ra phải tiếp quản tất cả công việc của ông ấy, trở thành tân chủ tịch của tập đoàn Tiêu thị. Các vị có ai phản đối không? Tiêu tổng không biết đến bao giờ mới tỉnh lại. Vị trí chủ tịch cũng không thể cứ để chống mãi được. Tôi đồng ý để đại tiểu thư tiếp nhận vị trí chủ tịch. Đại tiểu thư được đích thân chủ tịch dạy dỗ. Tôi tin rằng đại tiểu thư nhất định có thể dẫn dắt đến những tầm cao hơn, xa hơn. Chúc mừng đại tiểu thư. Bên bệnh viện gọi điện thoại tới, nói chủ tịch đã tỉnh rồi. Tỉnh rồi. Bệnh viện. Chẳng phải là còn chưa tỉnh sao? Bà đã hỏi bác sĩ rồi. Bác sĩ nói tình trạng hồi phục của ông ấy rất tốt, buổi sáng còn mở mắt ra một chút, có dấu hiệu muốn tỉnh lại. Vậy phải làm sao bây giờ? Bây giờ các cổ đông đều ủng hộ con kế nhiệm rồi. Ông ta mà đột nhiên tỉnh lại, vậy chẳng phải là công cốc sao? Vậy thì cứ để ông ta giống như vợ ông ta, mất một cách lặng lẽ. Vợ ông ta chẳng phải là mất vì khó sinh sao? Khó sinh cái gì? Người phụ nữ kia là sinh thường. Chính bà đã tiêm thuốc độc cho cô ta. Thì ra là ông. Chính ông đã hại mất mạng Thục Viện. Ông tỉnh rồi. Ba, không phải như vậy. Ba, đủ rồi. Đừng gọi tôi là ba, tôi không có đứa con gái như cô. Ông, bao nhiêu năm nay tôi đối xử với ông không tệ, vậy mà ông lại hại mất mạng vợ con tôi, còn mưu đồ chiếm đoạt tài sản của Tiêu gia tôi. Ông đúng là đồ lòng lang dạ sói. Không ngờ lại bị ông phát hiện ra. Vậy thì tôi cũng không cần phải giả vờ nữa. Chẳng phải ông rất yêu vợ mình sao? Vậy thì tôi sẽ làm phước cho ông xuống dưới cùng cô ta, hầu hạ cô ta đi. Nộp mạng đi. Mọi người đều thấy rồi chứ. Bây giờ quản gia Tiêu
thừa nhận đã lấy mạng Tiêu phu nhân. Hơn nữa bây giờ còn định lấy mạng người nắm quyền Tiêu gia. Sao các người lại ở đây? Nếu chúng tôi không ở đây thì làm sao vạch trần được hiện trường phạm tội của các người? Đưa điện thoại cho tôi. Anh Văn Thâm. Không phải tôi, là ông ta. Chính ông ta đã lấy mạng Tiêu phu nhân. Ông ta còn muốn lấy mạng ba. Chuyện này thật sự không liên quan gì đến tôi. Tinh Dư, còn vậy mà. Được rồi, chứng cứ có rồi. Các người không cần tranh cãi nữa. Muốn tranh thì ra cục cảnh sát mà tranh. Ai là Tiêu Tinh Dư? Đi thôi. Không được quay nữa. Anh Văn Thâm. Anh Văn Thâm cứu em. Buông ra. Đừng lôi tôi. Đều tại ba. Nuôi ong tay áo bao nhiêu năm, vậy mà ba lại không phát hiện ra. Chú Tiêu, chuyện này thật sự không trách chú. Trước đây ba vì Tinh Dư đã làm tổn thương con. Ba xin lỗi con. Chuyện này không trách ba. Bình an lớn lên là tốt rồi. Khương gia đối xử với con thế nào? Ông nội đối với con rất tốt. Vậy thì tốt. Ba làm gì vậy? Người ta dạy dỗ con hơn 20 năm, ba phải đến cửa bái tạ chứ. Thật ra Tiểu Ý từ nhỏ đã rất khổ. Mẹ của con bé luôn giày vò nó, may mà đều đã vượt qua. Bây giờ gặp được Văn Thâm, lại tìm được cha. Tôi thấy trên đời này có nhiều người yêu Tiểu Ý như vậy. Trong lòng tôi vui mừng khôn xiết. Ông nói là phu nhân Tần gia đó hả? Đúng vậy. Bà ta đã bị Văn Thâm đưa vào tù rồi. Một khoảng thời gian nữa cũng không ra được. Đợi đến khi bà ta ra ngoài, tôi nhất định không tha cho bà ta. Nói đến Văn Thâm, lần này nếu không có Văn Thâm giúp đỡ thì tôi còn bị hai cha con đó lừa gạt nữa. Đúng vậy. Văn Thâm là một đứa trẻ ngoan. Đến giờ ăn cơm rồi. Vừa nãy em có nghe thấy không? Ông nội và chú Tiêu đang khen anh đấy. Không có mà. Sao em lại cảm thấy là đang khen em thế nhỉ? Em có gì đáng khen chứ? Đương nhiên là khen em thông minh lanh lợi rồi. Ngoan ngoãn đáng yêu nữa chứ. Em có đáng yêu không? Có đáng yêu không? Đáng yêu. Tiểu Ý của anh đáng yêu nhất. Sao thế? Ghét bỏ anh sao? Em dạo gần đây em có lẽ ăn phải đồ hỏng rồi. Chắc là Tiểu Ý, đến đây. Ông đưa hộ khẩu cho cháu. Hai đứa cháu, nếu có thời gian thì đi đăng ký kết hôn đi. Vâng. Đăng ký kết hôn. Đúng vậy. Cháu cũng không còn nhỏ nữa. Còn Văn Thâm thì lại là đôi bên tình nguyện. Cháu xem, ông nội còn bao nhiêu năm nữa. Chỉ muốn nhìn thấy cháu thành gia lập thất thôi. Ba đã chọn sẵn cho các con mấy ngày tốt rồi. Dùng bút đỏ khoanh lại rồi đấy. Các con chọn một ngày thích hợp, tổ chức luôn cả đám cưới đi. Đều không được. Dạo gần đây bận lắm. Chỉ có ngày mai là rảnh thôi. Cháu đi vệ sinh một lát. Cháu xem, cái con bé này còn biết xấu hổ kia. Cô đã mang thai được 6 tuần rồi. Khoảng thời gian này phải chú ý sức khỏe.
Mang thai. Thật sự mang thai rồi. Vậy tôi có nên báo tin này cho nhị thúc biết không? Cảm ơn bác sĩ. Xin chào. Xin hỏi có phải là cô Khương không? Phải. Là như này. Cô đã cung cấp chứng cứ Tiêu Tinh Dư và cha cô ta cố ý lấy mạng người. Bên này còn một vài chi tiết cụ thể cần cô phối hợp xác nhận một chút. Có tiện đi với chúng tôi một chuyến không? Được. Thưa Phó Tổng, vừa nhận được tin quản gia Tiêu đã nhận hết mọi tội về mình. Tiêu Tinh Dư đã được tuyên bố vô tội và thả tự do. Vậy Tiêu Tinh Dư giờ đang ở đâu? Hiện tại vẫn chưa tìm được tung tích của cô ta. Nơi này, đây không phải là hướng đi đến đồn cảnh sát. Các người muốn đưa tôi đi đâu? Anh, các người không phải cảnh sát. Bây giờ mới phản ứng thì muộn rồi. Cô. Tỉnh rồi sao? Tiêu Tinh Dư, không phải cô bị bắt rồi sao? Nếu không phải tại cô và Phó Văn Thâm, sao tôi có thể bị bắt chứ? Cô nhìn kỹ tôi đi. Bây giờ tôi thành ra cái dạng này, cô hài lòng chưa? Lẽ ra tôi phải là thiên kim cao cao tại thượng của nhà họ Tiêu. Lẽ ra tôi phải được thừa kế khối tài sản lớn đó. Đều tại tiện nhân như cô hủy hoại tất cả của tôi. Cái gì mà tôi hủy hoại tất cả của cô? Đây chẳng qua chỉ là thứ cô ăn trộm thôi. Câm miệng cho tôi. Tất cả những thứ này vốn dĩ không thuộc về cô. Bây giờ cô đắc ý lắm đúng không? Tôi nói cho cô biết, tôi đưa cô đến đây không phải để cô sống sót rời khỏi đây. Cô muốn làm gì? Cô muốn làm cái gì? Tiêu Tinh Dư, Khương Dư Ý đang ở trong tay tôi. Anh mau đến đây đi. Còn có thể nhìn mặt cô ấy lần cuối. Tiêu Tinh Dư. Phó Văn Thâm không phải rất yêu cô sao? Tôi muốn để anh ta tận mắt nhìn thấy cô mất mạng. Tiêu Tinh Dư, cô điên rồi. Chúc cô may mắn. Tiêu Tinh Dư. Tiêu Tinh Dư. Tiểu Ý, nhị thúc. Tiểu Ý, nhị thúc. Em ở đây. Tiểu Ý. Nhị thúc, đừng qua đây. Nhị thúc. Dư Ý, em yên tâm, anh sẽ cứu em ra ngoài. Trên người em có bom. Anh đừng qua đây. Đừng qua đây. Anh mau đi đi. Nhị thúc, nguy hiểm lắm, anh mau đi đi. Mau đi đi. Anh mau đi đi. Em xin anh mau đi đi. Ở đây nguy hiểm lắm. Anh đừng lo cho em. Em xin anh. Đừng lo cho em. Đi thì cùng đi.
Tiểu Ý. Phó tổng. Tiểu Ý. Phó tổng cẩn thận. Phó Văn Thâm không phải rất yêu cô sao? Tôi muốn để anh ta tận mắt nhìn thấy cô mất mạng. Anh đừng lo cho em. Muốn đi thì cùng đi. Anh. Khương tiểu thư, cô tỉnh rồi. Còn tôi đâu? Khương tiểu thư yên tâm. Thai nhi tuy có dấu hiệu sắp mất, nhưng đã giữ được rồi. Nhị thúc đâu? Phó tổng anh ấy. Anh ấy. Văn Thâm, anh ấy làm sao? Anh nói, anh ấy làm sao? Lúc phó tổng xông vào cứu cô, bom vừa hay nổ. Anh ấy vì bảo vệ cô đã đè cô xuống dưới thân. Còn anh ấy thì Khương tiểu thư, sức khỏe cô còn chưa hồi phục. Đưa tôi đi tìm anh ấy. Để tôi đi tìm anh ấy. Khương tiểu thư chậm thôi. Nhị thúc. Nhị thúc ơi. Bác sĩ nói sao? Bác sĩ nói còn phải xem tình hình hồi phục, nhưng khi nào thì có thể tỉnh lại vẫn chưa xác định được. Nhị thúc. Nhị thúc ơi. Em còn chưa kịp nói cho anh biết, anh sắp được làm bố rồi. Nếu anh không tỉnh lại, em sẽ không thủ tiết cho anh đâu. Sau này em sẽ lấy người khác để con của anh gọi người khác là bố. Văn Thâm, em xin anh tỉnh lại có được không? Em xin anh đấy, tỉnh lại đi. Sao nhiều ngày trôi qua như vậy rồi mà một chút dấu hiệu tỉnh lại cũng không có? Vừa nãy chị Du còn gọi điện thoại cho tôi, nhắc đến chuyện lồng tiếng kia. Tôi đột nhiên nhớ ra, trước đó có nói tìm lồng tiếng cho nam chính, nên tôi tìm đến anh. Đáng tiếc bây giờ anh không tỉnh lại được, thì chỉ còn cách đổi người khác thôi. Phó Văn Thâm, anh tỉnh lại có được không? Tôi nói cho anh biết, nếu anh còn không tỉnh lại, ngày mai cái vị khách mời thần bí kia vừa đẹp trai, giọng nói dễ nghe nữa đấy, tôi đi theo người ta đấy nhé. Tôi thật sự đi theo người ta đấy. Chị Du. Alo. Tiểu Ý, cố đạo diễn nói không liên lạc được với cô, bảo tôi thông báo cho cô một tiếng. Địa điểm thu âm đổi rồi đấy, đổi đến cái trung tâm sân vận động Đế Đô kia. Trung tâm sân vận động Đế Đô? Sao đột nhiên lại đổi địa điểm vậy? Tôi cũng không biết. Đạo diễn nói là mong muốn của khách mời thần bí, cô đến đó thì biết thôi mà. Vị khách mời thần bí này sao lại yêu cầu nhiều thế? Alo cố đạo diễn, mọi người ở đâu?
Anh gạt em. The film Đồ was xấu xa dám gạt em. translated and Anh lừa em thảm quá. narrated by M Media. Anh sai rồi. Anh sai rồi. Anh còn chưa bắt đầu cầu hôn nữa mà. Đã khóc thành ra thế này rồi. Cầu hôn. Cầu hôn cái gì chứ? Mai hoa sẽ không rơi ở Nam Sơn. Em yêu anh. Vĩnh viễn sẽ không hối hận. Tiểu Ý, gả cho anh. Được không? Phó Thái Thái, anh yêu em. Anh có cảm thấy chúng ta như vậy có phải là quá trang trọng không? Hình như là có hơi quá thật. Vợ ơi. Chồng. Chồng ơi. Phó tiên sinh, em yêu anh.